Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 105, sau khi trở về Thạch Thôn, chứng kiến Tiểu Hồng và Mao Cầu thương tích đầy người nằm im bất động, Thạch Hạo vô cùng buồn bã. Lúc này đây, từng ký ức vui vẻ giữa anh ấy cùng hai người kia đã liền ùa về. Sau đó ngửa mặt lên trời, Thạch Hạo liền hét lên những âm thanh vô cùng thê lương. Thế nhưng, ngay khi Thạch Hạo hét lên thì ở phía dưới, Tiểu Hồng và Mao Cầu đột nhiên lật ngửa lên, sau đó thều thào nói: "Là ai đang chùi ẻo ta đấy?" Lúc này, Thạch Hạo ngơ ngác, thì ra hai tên này vẫn còn sống, điều này làm anh ấy vô cùng vui sướng. Cũng trong lúc đó, ở một nơi khác, Ngân Dực, người của Thiên Quốc, hắn ta sau khi biết tin Thạch Hạo lấy mạng được 3 thần, rất nhanh đã liền đi tới truy tìm anh ấy. Còn Thạch Hạo, sau khi dùng thần dịch chữa trị cho hai tiểu gia hỏa kia, anh ấy cũng ngay lập tức được hai người họ kể cho nghe một tin tốt. Đó là trong thời gian anh ấy chiếm 3 thần, hai người họ tới Thạch Quốc cứu viện đã vô tình gặp phải một tên thần của Ngưng Kim Môn. Bởi vậy, một cuộc chiến đã nổ ra và nhờ có cổ khí của Thạch Thôn, hai người họ cũng lấy mạng được tên thần kia. Tuy vậy, hai người họ cũng bị thương nặng, phải rất lâu nữa mới có thể khôi phục hoàn toàn. Hiện tại, muốn chiến tiếp là không thể. Và cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, sau khi đi tới một tòa đến tế đàn cổ, Ngân Dực không tìm được Thạch Hạo ở đó, thế nên hắn ta đã liền rời đi. Cũng bởi vậy, ở tại Bồ Thiên Các, cái tên Ngân Dực rất nhanh đã xuất hiện và chờ Thạch Hạo ở đó. Bởi vậy, tin tức cũng ngay lập tức được truyền tới Thạch Hạo. Biết được tin này, Thạch Hạo vô cùng tức giận và rất nhanh, sau khi dùng khối Hoàng Văn Thạch khảm lên chiến giáp bất diệt kim thân giúp nó tiến hóa, anh ấy liền chào từ biệt mọi người và rời đi tìm Ngân Dực để chiến một trận. Và rất nhanh, sau khi Thạch Hạo tới nơi, anh ấy đã liền đối mặt với Ngân Dực. Lúc này đây, sau khi trải qua một hồi võng mồm, Thạch Hạo hiểu được tên này rất thông minh, bởi vậy muốn dụ hắn rời đi như 3 tên trước là không thể. Hơn nữa, bởi vì tên kia đe dọa tới an nguy của Bổ Thiên Các, thế nên Thạch Hạo đã quyết định sẽ liều mạng và quyết chiến sinh tử với Ngân Dực. Và rất nhanh, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, chiến giáp bất diệt kim thân đã liền bao phủ lấy cơ thể của anh ấy. Nhưng theo đó, ở bên trong cơ thể Thạch Hạo, một ngọn lửa nóng cháy giống như thắp lên thần hỏa đã liền xuất hiện. Chứng kiến chuyện này, Ngân Dực khá thích thú, cầm huyết kiếm trong tay, hắn ta đã liền phóng thẳng về phía Thạch Hạo. Và đối diện với nó, trên tay Thạch Hạo, thanh kiếm cổ tỏa ra màu vàng rực rỡ cũng liền xuất hiện trên tay, sau đó đón đỡ lại huyết kiếm của Ngân Dực. Cuộc chiến nổ ra, giữa không trung, hai thanh kiếm một vàng một đỏ không ngừng va chạm vào nhau, khiến kinh khí tung bay tứ tán. Tuy vậy, tới cuối cùng, tên kia vẫn là quá mạnh. Bởi vậy, sau vài đòn công kích, hắn ta đã thành công trói buộc Thạch Hạo. Lúc này, Thạch Hạo chỉ biết vùng vẫy mà thôi, sinh tử cận kề, anh ấy cũng không thể làm gì. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở bên trong thanh kiếm cổ trên tay anh ấy, một hư ảnh giản nua ngay khi xuất hiện đã liền tỏa ra hào quang, phá tan đi trói buộc trên người của Thạch Hạo. Lúc này, chứng kiến quỷ gia hiện thế, Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc. Thế nhưng, anh ấy rất nhanh đã quỳ xuống hành lễ. Còn quỷ gia, sau khi nói cho Thạch Hạo biết mối thù của mình với Thiên Quốc, ông cũng liền thu lại kiếm cổ trên tay Thạch Hạo. Sau đó, khi kiếm tới tay, trầm ngâm một hồi, khí thế trên người ông theo đó cũng tỏa ra vô cùng mãnh liệt. Sau đó, trải qua một hồi võng mồm, cầm kiếm trong tay, ông đã liền đánh thẳng về phía Ngân Dực ở phía trước. Bởi vậy, trước khí thế cuồng bạo đó, huyết kiếm trên tay hắn ta cũng rất nhanh đã phải lập tức đón đỡ lại một đòn này. Trong khoảnh khắc va chạm, từng vụ nổ cũng liền bạo phát, hai thanh trường kiếm cứ thế vẽ ra và liên tục đánh về phía đối thủ của mình. Lúc này đây, có thể nói, cuộc chiến giữa hai người là vô cùng kinh khủng, cho dù chỉ là một tia thần hồn, thế nhưng quỷ gia vẫn rất mạnh mẽ. Tuy nhiên, sau một hồi giao thủ, thanh kiếm trên tay Ngân Dực đột nhiên biến mất. Sau đó, nó liền hóa thành một màu xám liền bao phủ lấy cơ thể quỷ gia. Bởi vậy, lúc này, quỷ gia liền bị nó trói buộc ở bên trong. Ở gần đó, chứng kiến việc này, rất nhanh, Thạch Hạo đã liền động thân tiến tới trợ giúp. Nhưng theo đó, rất nhanh, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, bảo thuật đã liền thi triển. Lấy anh ấy làm trung tâm, một con kim sĩ đại bàng đã liền xuất hiện và đánh thẳng về phía Ngân Dực. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cũng liền bạo phát, Ngân Dực cũng liền bị chấn bay về phía sau. Nhưng cơ hội đó, kiếm trên tay quỷ gia cũng liền phá vỡ trói buộc, sau đó liền hướng về phía Ngân Dực công kích. Lúc này đây, Thạch Hạo cùng quỷ gia liên thủ, hai người phối hợp vô cùng ăn ý. Chỉ trong phút chốc, từng đòn công kích mạnh mẽ đã liền đánh ra. Ở phía bên kia, đối diện với hai người liên thủ, Ngân Dực rất nhanh đã phải toàn lực chống đỡ. Có thể nói, cuộc chiến hiện tại đang ngày càng gay cấn. Đến đây thì hết tập 106 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!